Mọi người hãy đến đây nghe này. Hôm nay tôi sẽ chỉ cho mọi người cách nhận biết lỗi bộ phận trên xe qua tiếng ồn bất thường, tiếng gõ cộc cộc xi lanh, tiếng ồn của dây cu loa, tiếng ồn của bơm dầu, tiếng ồn van điều khiển trục cam, tiếng ồn của chốt piston, tiếng ồn trục cân bằng, tiếng ồn bộ điều nhiệt điện tử, tiếng ồn của vòng bi động cơ, tiếng ồn của van động cơ. Các bạn đã nhớ được hết chưa?